Dạ, kính chào quý vị đến với chương trình talk show thương mại cuối tuần của đài VBS Television Channel. Hôm nay chúng tôi có mời một người rất là đặc biệt, đại diện của một cái văn phòng rất là nổi tiếng tại vùng Orange County, là đến đây để nói về một cái đề tài rất là hấp dẫn, là đề tài về vấn đề liên quan đến công việc mà gọi là vấn đề termination trong công việc. Thì xin giới thiệu quý khán giả là ông Joe, là đại diện của JML Law. Joe, would you like to say hi to the audience, please? Hello. Joe, can you introduce yourselves and introduce about JML Law so people will know about your JML Law? Yes, I've been practicing law for over 40 years in the area of employment law, personal injury law. I have a firm of which I'm the president. The firm is JML Law. JML stands for my initials, and we have 15 lawyers working in our firm in 3 offices. Thank you, Joe. Yeah. Thì kính thưa quý vị, ông Joe ổng rất là kinh nghiệm, hầu như là khoảng 40 năm trong cái nghề làm về luật sư. Và ông, nếu mà quý vị nhìn trên màn hình á, là ông Joe có cái tên văn phòng là JML Law, và JML Law cũng là một cái tên chữ đầu tiên của cái chữ Joe. Và hiện nay á, thì ông Joe có đội ngũ luật sư là khoảng 15 luật sư, 15 luật sư đang hành nghề cùng với văn phòng JML Law. Thank you, Joe. Yeah. Can you talk about a little bit about your attorney team, because I'm so impressed, they are a very strong team. I think one of the most strongest team in Orange County. Kính thưa quý vị, nếu quý vị nhìn trên màn hình á, là văn phòng JML Law là tọa lạc tại thành phố Anaheim, rất gần của chúng ta, và có cái đội ngũ luật sư rất là hùng hậu, và ông Joe sẽ giới thiệu sơ một vài luật sư tiêu biểu trong cái văn phòng của ông ta. Please, Joe. Yes, I've assembled a team of very strong lawyers. I have an office in Orange County. My Orange County office is headed by Jared Bayelke. We also have attorneys that speak multiple languages, Polish, Vietnamese, Filipino, Spanish, and Korean. Wow. So we pretty much can cover most immigrant communities. Yeah. Thì kính thưa quý vị, nếu quý vị nhìn trên màn hình thấy cái đội ngũ mà luật sư chuyên nghiệp của ông Joe rất là ấn tượng, và ông Joe có văn phòng tại vùng Orange County ở thành phố Anaheim. Thì có nhiều luật sư mà nói những ngôn ngữ khác nhau, như là tiếng Filipino, tiếng Korean, là tiếng Hàn Quốc, tiếng Mễ, và đặc biệt có cái ngôn ngữ Việt Nam luôn, và dĩ nhiên là tiếng Anh là ngôn ngữ chính khi tại mình sống tại Hoa Kỳ. Yes. So what kind of topic we'd like to talk about, Joe? Well, we could talk about defamation in the workplace. Defamation is making a false statement about somebody. We see that a lot in employment, where you decide to quit your job because your boss is not being fair to you, and then he goes and badmouths you to other people when you try to get a new job. Yeah. Thì kính thưa quý vị, hôm nay á, là tôi mời ông Joe lên á, để thực hiện cái chương trình rất là hay, mà đối với cộng đồng người Việt của chúng ta, nhiều khi mình đi làm ở hãng xưởng, mình bị thất thế trong công việc, và mình bị cái người boss của mình hay người manager terminate, có nghĩa là chấm dứt hợp đồng của mình, nhưng mà mình không biết là phải xử lý như thế nào. Và đây là những cái tình huống mà chúng tôi nêu ra, là khi mà chấm dứt hợp đồng theo luật pháp và theo quy định. Thì cái đề tài đầu tiên á, trong cái đề tài mà nói về làm ăn công việc làm mà bị chấm dứt hợp đồng á, là defamation, là một cái topic rất là hay. Có nghĩa là cái người chủ hay người manager hay là cái người đồng cấp của quý vị, khi quý vị bị chấm dứt công việc á, là họ không được quyền nói xấu quý vị. Mà nếu nói xấu quý vị, tự nhiên để rất gây khó khăn cho quý vị không tìm một cái công việc khác. Đó do tại sao mà ông Joe muốn đem cái đề tài này để nói với quý vị. Yeah, please continue, Joe. Also, many times a boss will want to fire somebody, and instead of finding a real reason to fire them, they'll make up a false reason, like that they were stealing or that they were poor performers. Those are false statements, and that gives you the option to bring a claim against them for defamation. Thank you, Joe. That's excellent. Thì ông Joe mang cái đề tài rất là hay, và bản thân Chánh cũng làm việc nhiều công ty nhiều lần, nhưng mà thật sự mình cứ nghĩ là khi mình bị sa thải hay khi mình nghĩ vì mình có một cái chỗ offer better deal hơn,
hay là mình nghỉ vì lý do nào đó, thì thường thường á, là khi mình nghỉ mình đi xin một công việc khác. Mà khi xin một công việc khác, nếu mà tại vì chúng ta sống tại Hoa Kỳ á, thì lúc nào công ty mới cũng muốn có một cái reference từ check cái background hay hỏi công ty cũ là mình làm việc có tốt hay không. Thì cái trường hợp ông Joe nêu ra, nếu mà khi công ty mới liên lạc với công ty cũ mà quý vị đã làm qua, mà cái người chủ hay cái người quản lý mà nói xấu về quý vị mà không đúng sự thật á, thì cái đó là họ đã vi phạm, và mình có thể đem cái đó liên lạc với JML Law để làm sao để bảo vệ cái quyền của mình. Thì cái đó cái điểm hay. Yeah. Many times I find employees who are not being paid properly will go to their employer and complain, and then the employer decides, okay, I'm going to try to get rid of them, and they make up a false statement and accuse them of stealing, and then fire them. That's wrongful conduct on the part of the employer. Thì kính thưa quý vị, ông Joe, hồi nãy ông có nhắc lại vấn đề mà khi một người nhân viên nghỉ việc á, thì thường là nghỉ việc là khi mình đã có một cái chỗ khác, hay mình không thích cái môi trường làm việc mình nghỉ là do mình tự nguyện. Thì khi mà cái người chủ thường đi nói với bạn bè đồng nghiệp hay nói ở ngoài xã hội á, là mình ăn cắp đồ, mình làm việc không tốt, thì cái đó là vi phạm. Và khi mà vi phạm á, thì là rất khó khăn cho mình, tự vì họ nói xấu đằng sau lưng mình, rất khó khăn cho mình để kiếm một cái công việc khác. So in what case when the employee get defamation, how can they handle that issue when they leave the job? Well, they need to try to get the employer to agree in writing not to make those kinds of statements. But if they won't, then they just have to get proof that the statements were made, and then they come see a law firm like ours, and we will represent them. And we've been very successful in obtaining large verdicts for people whose reputations have been ruined by their employer. Kính thưa quý vị, thì theo cái lời khuyên của ông Joe á, thì hồi nãy tôi có đặt câu hỏi á, là khi quý vị bị vô cái tình huống như vậy thì mình xử lý như thế nào? Thì trong cái ngày hôm nay khi chúng tôi thực hiện cái chương trình này, hy vọng là chúng tôi thứ nhất là chúng tôi mục đích chính là giới thiệu cái văn phòng JML Law. Thì chúng tôi có để cái số điện thoại trên màn hình, và để quý vị khi mà quý vị gặp sự cố hay những vấn đề mà chúng tôi vừa nêu ra, quý vị có thể gọi vào văn phòng để tìm sự giúp đỡ. Và trong văn phòng cũng có người Vietnamese staff nói tiếng Việt để giúp đỡ quý vị trong những cái tình huống vậy. Thì quay lại với câu chuyện của ông Joe mới vừa chia sẻ đó, thì khi quý vị bị tình huống như vậy, quý vị phải liên lạc cái người manager hay người đã từng làm việc với quý vị, và yêu cầu họ ghi ra dần văn bản là tôi ăn cắp ngày nào, tôi là phạm lỗi cái gì, phải rõ ràng. Mà nếu không có một cái chứng cứ rõ ràng, quý vị có thể liên lạc với văn phòng JML Law để nhờ sự giúp đỡ. So a lot of people when they look at our show, they would like to ask, do you have any Vietnamese staff in your office who handle, because they're just afraid they cannot speak English well. So do you have any Vietnamese staff to handle the case? We do have staff in our Orange County office that are fluent in Vietnamese, so we have no trouble in communicating with our clients. Thì ông Joe có khẳng định là ông Joe có cái đội ngũ Vietnamese staff nói tiếng Việt rất là rành. Và khi quý vị có một cái sự cố nào mà quý vị ngại về vấn đề ngôn ngữ, quý vị cứ liên lạc với cái số điện thoại bên trên màn hình để gặp. So would you like to talk about, because I know that you have 3 offices, one in Orange County, and how about the other 2 offices? We have our main office in Woodland Hills, and we also have a satellite office in San Francisco. Thì tôi có hỏi câu hỏi với ông Joe á, là văn phòng của ông Joe á, là chính là ở đâu? Thì hiện nay á, là văn phòng của JML Law là có 3 cái office. Như quý vị nhìn trên bảng á, là có ở Los Angeles, ở Orange County và ở San Francisco. Thì kính thưa quý vị, tại vì cái chương trình, cái đài VBS của chúng tôi á, có thể là phát sóng trên toàn nước Mỹ, thậm chí bên Canada. Thì nếu quý vị mà nơi quý vị không có những cái văn phòng hay là không có cái nơi giúp đỡ về pháp lý mà nói được ngôn ngữ tiếng Việt á, quý vị có thể tìm những cái văn phòng của JML Law tại Los Angeles, Orange County và tại khu vực San Francisco để nhờ sự giúp đỡ và đảm bảo có người nói tiếng Việt giúp đỡ quý vị khi mà làm việc. So what next for a wrongful termination?
So a lot of people asking about when I got terminated, I didn't know how to handle that. Whether this is my fault or the company that the policy they want to cut the cost, something like that. Thì kính thưa quý vị, cái đề tài tiếp theo mà trong cái phần này tôi hỏi về vấn đề wrongful termination, có nghĩa là khi quý vị bị chấm dứt công việc, chấm dứt hợp đồng á, thì quý vị không biết lý do tại sao, thì ông Joe sẽ đại diện JML Law để giải đáp cái câu hỏi này. Yes. Well, many people believe that anybody can be fired at any time in California, and that's not true. You cannot be fired if your firing is because of a public policy. And the public policies would be things like age, disability, gender, ethnicity, sexual orientation. Those types of firings are wrongful. So if your boss fires you because you're older, because he says, I want to bring young people in, that's not proper. If you have a back injury and you get fired, that's not proper. Okay. Thank you, Joe. Thì hồi nãy tôi có hỏi câu hỏi với ông Joe á, là khi mà bị chấm dứt một công việc á, thì do cái chính sách của công ty như là về tuổi tác nè, về giới tính, bị khi mà mình bị tai nạn hay là bị một cái vấn đề gì mình không có khả năng làm việc nữa, thì khi mà bị chấm dứt mà không có một cái lý do rõ ràng á, là cái đó là không có đúng. Thì when the employee got terminated like that, how can they handle that? They just contact your office or what they are doing? They need to call our office and we will do an investigation and determine whether or not we have the facts necessary to prove their case. And we can do that through investigations by calling other employees. Sometimes we can look at the workforce and see how all of a sudden older people are losing their jobs. There's many ways that we are able to uncover this wrongful firing. Okay. Thì kính thưa quý vị, khi mà quý vị bị vô cái tình huống như vậy á, thì quý vị cứ liên lạc văn phòng JML Law. Thì cái process rất là đơn giản. Thì sau khi quý vị liên lạc báo cáo cái tình huống như vậy, thì văn phòng sẽ cử người đại diện đi điều tra, liên lạc với hãng hay là tìm những cái bằng chứng để làm sao để bảo vệ quý vị. Và quý vị nên nhớ, khi quý vị là một nạn nhân của những cái tình huống vậy, thì quý vị khi liên lạc văn phòng, quý vị không có phải đóng một cái khoản phí nào hết. Thì văn phòng luật sư JML Law sẽ giúp quý vị giải quyết những vấn đề đó. Thì chúng tôi tạm thời dành lại ít phút dành cho thương mại quảng cáo. Chúng tôi sẽ quay lại vào phần 2 của chương trình. Xin quý vị vẫn giữ làn sóng đài VBS 57.6.